Hello anh em mới tập tành hàng á, hoặc là mới biết hàng á, hay bị hiện tượng mà mình hàng nó bị dính que, hay bị dính que mà mình chưa biết cách nào để mà mình hạn chế dính que á. Hoặc là mình nhìn mẫu hàng mình không biết mẫu hàng nào nó lủng, mẫu hàng nào nó dính và mẫu hàng nào nó có lỗ mọt. Thì video hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em hết những kiến thức mà mình biết. Những kiến thức này á, là mình cũng không có được học đâu, này là những kinh nghiệm của mình, kinh nghiệm mình đi làm mình có thôi. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ hết cho anh em, chứ mình cũng không có giấu nghề chi hết. Mục đích mình làm cái kênh YouTube này á, là mình chia sẻ cho những anh em nào chưa biết hoặc là đam mê nghề. Cái nghề này nó cũng như là một cái đam mê thôi. Anh em có thể biết hàng, làm những vật dụng trong gia đình mình, nhưng mà nó có những cái mà anh em chưa biết á, thì cái nào mình biết mình sẽ chia sẻ cho anh em. Mình chia sẻ hết, mình không có giấu nghề. Và mình sẽ chỉ ra những cái điểm nào mà anh em cần lưu ý. Tại vì kênh của mình mới vừa lập á, nói chung là ít người biết. Thì mong anh em nếu mà cảm thấy video mình hay á, thì like cho mình và chia sẻ cho những anh em khác, anh em chưa biết á, để mà anh em biết. Có thể nhiều khi mình thêm một cái kiến thức nó cũng hay hơn. Tại vì cái nghề này mỗi từng cái món mà mình làm ra trong cái nghề dân dụng, mà làm cửa, nhà sắt, hay là nói chung là trong cái cơ khí dân dụng đi, là nó mỗi cái nó có những cái mẹo rất là hay, nhưng mà mình không có thể nào mà chỉ hết trong một hai video được, nên mình sẽ chia nhỏ nó ra. Anh em xem thông cảm giúp mình nha. Thì cái nào mình biết thì mình chỉ cho anh em thôi. Thì cái hiện tượng mà nó hay bị dính que nhiều nhất á, là cái lúc mà cái que hàng của anh em, khi mà anh em mới vừa gài để anh em thay cái que hàng mới á, thì nó sẽ hay dính ở đây. Và những lúc mà anh em hàng được một khoảng như nè, anh em hàng được một như nửa cây này đi, thì anh em để xuống, anh em vô cây đố hoặc là anh em đi đâu đó, anh em quay lại hàng thì nó sẽ dính lại ngay chỗ này. Nó sẽ dính lại ngay đầu này. Tuy là cái đầu này cái lõi sắt nó hụt vô trong, nhưng mà khi mà anh em chấm xuống á, nó sẽ bể cái máu bột này ra. Nó sẽ khiến cái que mình bị dính. Thì bây giờ mình sẽ đầu tiên á, mình sẽ nói về cái dòng điện hàng trong cơ khí dân dụng trước cho anh em ha. Thì đây là cái con máy hàng mà mình mới mua để mình làm thôi. Nhưng mà sẵn mình nói cho anh em biết, nếu mà anh em có tầm khoảng từ 4 triệu á, thì anh em có thể xài con này. Con này là con Oshima nha. Cái này mình mua ở một cửa hàng gần nhà thôi, chứ mình cũng con này là nó ba bo. Nó có một nhược điểm là mình không thích đó, đó là cái cánh quạt của nó kêu rất là to. Thứ hai nữa là nó bắt mát. Nếu mà anh em hàng một khoảng thời gian nhất định hoặc là đã có kinh nghiệm rồi á, thì anh em sẽ thấy cảm nhận là cái con này á, nó bắt cái mát nguội á, nó không được ngon. Là mình theo cảm nhận của mình là mình chỉ thấy nó vậy thôi. Nhưng mà trong cái tầm tiền mà 4 triệu đổ lại á, thì con này thì xài làm để mà làm dân dụng á, thì mình thấy cảm giác là cũng ngon, cũng được. Đầu tiên anh em chỉnh á, anh em chỉnh cho mình là từ 120 hoặc là 100, tùy theo anh em nha. Tại vì cái này á, là nó cần cái cảm nhận của mỗi người, nên cái dòng điện hàng của nó sẽ khác nhau. Từ 100 cho đến 140 nha anh em. Là đối với sắt từ 2 ly đổ về tới 7 V, là 7 V mình vẫn hàng nguồn điện là 130 nha. 133 hoặc là từ 133 đến 140 á, là từ 7 V cho tới 2 ly hoặc là 3 ly mình vẫn hàng như đây. Dày hơn thì mình chỉnh 150. Đối với mà những mà khi mà mình kéo bản lề cửa là mình sẽ hàng là điện 170.
hoặc là điện 180, tùy theo cái chỗ mà cái chỗ của anh em á, là cái điện có yếu hay là nó mạnh thôi. Ở chỗ mình á thì điện nói chung là cũng mạnh, nên mình thường là từ 140, 130 đến 140 thôi. Là điện này là mình dẫn hàng 7V cho đến nói chung mấy cây 48 hoặc là 36 cũng tầm 1 ly 8, 2 ly đổ về à. Còn mấy cây nhỏ nhỏ thì tầm 7V, 9V. 7V, 9V á, đó là thường mình làm cho những khách mà họ gia công á, họ mua mỏng thì mình hàng mỏng thôi. Nhưng mà tại vì mình khuyên anh em á, là anh em hàng từ cái dòng điện này cho mình, là anh em phải xác định cho mình cái vật mình hàng á là có phải là mình đang làm số lượng hay không. Tại vì nếu mà anh em hàng đúng theo cái dòng điện hàng của cái sắt á, thì anh em hàng cái mối hàng của mình rất là lâu. Trong khi đó mình làm ăn sản phẩm mà mình hàng lâu á, thì cái doanh thu, cái lượng mà mình để kiếm ra đồng tiền á, thì nó sẽ chậm. Còn mình hàng cái điện này á, là nó đòi hỏi anh em là phải có một tay nghề. Mình quen cái tay nghề mình hàng rồi nó sẽ hạn chế lũng, nhưng mà đổi lại á, cái đường hàng mình nó rất là mau. Mình hàng cái sản phẩm mình làm ra nó sẽ nhanh hơn bình thường. Và khi mà anh em làm cửa, anh em hàng cái nguồn điện mà nó yếu á, hoặc là nó đủ điện để nó chảy cái sắt dưới cái độ dày bao nhiêu đó vậy đó, là cái đường hàng của anh em hàng rất là lâu và nó rất là nóng, là nó sẽ dẫn đến mà hiện tượng là cong cửa. Tại vì cái mẫu hàng mà anh em hàng càng nóng á, nó càng rút cái cửa của mình, nó sẽ rút cây sắt của mình rất là nhiều. Anh em hàng mau á thì nó sẽ bớt rút hơn, nhưng mà nó vẫn rút. Nhưng mà theo mình á, theo kinh nghiệm cá nhân của mình á, là mình khuyên anh em từ 7V cho tới 2 ly thì anh em hàng cho mình 130 hoặc là 120. Tại vì mình nói chung mình hàng quen rồi nên mình sẽ xài 140. Là khi mà anh em hàng điện cao á, là anh em phải tập cho mình là hàng que đắp. Hàng que đắp nó mới hạn chế lũng, và mối hàng của mình rất là nhanh hơn bình thường nha anh em. Thì cái này là mình chỉ muốn chia sẻ một phần cho anh em cách chỉnh dòng điện hàng cho anh em làm dân dụng thôi. Anh em có thể chỉnh theo ý của mình, nhưng mà cách này á, là đa số thợ mà làm cơ khí dân dụng là sẽ làm như vậy. Rồi để mình quay lại mình chia sẻ tiếp cho anh em cái dính que và hàng sao cho nó dính món hàng nha. Rồi mình sẽ bỏ cái cây que mà mình hàng một nửa riêng ra nha anh em. Mình sẽ lấy một cây que mới và mình thay vô, và mình sẽ chấm 1-2 bon để cho anh em thấy mà khúc mà nó hay bị dính á. Mình hàng mà nó bị dính que hoài rất là khó chịu nha. Đây là cây que mình mới thay nè. Cái đầu que nó sẽ có một, khi mà anh em chấm vô đầu tiên anh em chấm vô là nó sẽ dính vậy nè. Nó anh em dỡ lên rồi anh chấm xuống nó vẫn bị dính nữa nha. Đó, khi mà anh em mới vừa thay cái que như vậy nè, là anh em tập cho mình một cái thói quen như vậy đi, là anh em sẽ nhấp nhẹ xuống, nhấp nhẹ cái que mình xuống cái chỗ mà mình cần hàng á. Anh em đừng có nhấp chỗ khác nha, hoặc là nẹt ở cái vật mà mình đang hàng á, đừng nẹt chỗ khác. Những cái mấu nẹt đó là nó sẽ làm cong cửa anh em á. Anh em chỉ nẹt ở trong cái đường hàng của mình thôi nè. Anh em nhấp nhẹ xuống cho mình để cái que nó hở cây sắt một chút xíu, cho điện hàng á nó sẽ khò cái lửa ra, và nó cho cái đầu này nè, cái đầu này nó đỏ lên là lửa nó sẽ ngọt, là anh em chỉ việc chấm tiếp thôi, là nó không bị dính que nữa nha. Anh em nhớ lưu ý ngay khúc này cho mình ha, là anh em nhấp nhẹ xuống cho mình để cái que hàng nó hơi hở lên với cái cây sắt thôi, đừng có để cho nó ngậm xuống dưới như mà mình hàng bình thường. Anh em gõ như nè,
Khi này là cái đường hàn của mình là nó cháy ngọt rồi á, mình chỉ việc chấm thôi mà nó sẽ không bị dính que nữa. Anh em lưu ý cái này cho giúp mình ha, cái này nó quan trọng lắm á. Anh em sẽ nhấp nhẹ nha, nhấp nhẹ mà nhanh tay. Khi mà anh em quen rồi á, cái việc mà nó dính là nó ít lắm. Anh em chỉ việc nhấp nhẹ như nè. Đó. Khi mà anh em nhấp xong á, nếu mà anh em cảm thấy nó còn dính á, anh em chỉ việc đưa cây sắt của mình lên. Nếu mà còn dính, anh em chỉ việc kéo nhẹ về là cái lửa nó cháy nó sẽ ngọt và nó không bị dính nữa. Tại vì á, cái lúc mà mình hàn á, cái que hàn mà cái đầu của cái que hàn này mà nó cháy ngọt rồi á, là mình chỉ việc nó còn đang nóng á, là anh em chỉ việc mình hàn tiếp thôi. Nhưng mà nó nguội là sẽ khác nha anh em. Nó nguội là nó sẽ dính như bình thường. Nó nguội là mình chấm đầu tiên vô nó bị dẫn, sẽ bị dính. Rồi mình thay cái cây mà mình hàn một nửa rồi nè, cái đầu này là lúc này là nó nguội nè, và cái lớp bọt của nó không còn cháy đều nữa. Là khi mà anh em thay vào á và anh em chấm xuống là nó sẽ bị dính lại như bình thường thôi. Để mình chấm rồi cho anh em nó sẽ dính nha. Bây giờ mình chấm đầu tiên xuống là nó sẽ dính. Hàn quen khiến nó dính cũng khó dính quá. Thì nó sẽ dính, nhưng mà anh em hàn quen rồi sẽ khác. Cái bon đầu tiên mà để anh em để cái que hàn xuống á, là anh em đừng có để cái que xuống mạnh quá, anh em để nhẹ thôi. Đó là nó sẽ dính, nó sẽ không có bị dính. Cái đầu này vẫn bị như nè. Tại vì lúc mà anh em nó nguội á, mà anh em đem xuống chấm nó liền á, thì nó sẽ bể cái đó đầu bột này ra và nó dính. Khiến nó dính cũng hơi bị cực. Để anh thay cây mới. Đó, nó sẽ dính như vậy. Dính như vậy anh em chỉ việc nhấp nhẹ nè. Đó là một cách nha anh em. Anh em nhấp nhẹ cho mình rồi cho nó khò cái lửa ra như vậy rồi á, là anh em chỉ việc hàn thôi. Mình cứ hàn nối đuôi với nhau thôi. Đó. Còn một cách thứ hai á, là khi mà anh em hàn cái que mới á, hoặc là cái que nào mà nó bị bể đầu á, là anh em không nhấp nhưng mà anh em vẫn để xuống. Nhưng mà anh em kéo nhẹ cho mình. Kéo nhẹ vậy nè. Anh em kéo nhẹ thôi, mà đường kéo của mình rất là ngắn nha anh em. Tại vì mình kéo ngay cái chỗ mà mình cần hàn á, nên mình đừng có nẹt vậy. Mình nẹt vậy rồi hơi anh em hàn á, nó khiến ngay chỗ này nó bị cong. Thứ hai nữa là cái mối hàn của mình á, nó bự, mình mài đi nó rất là cực. Vì thế anh em kéo cái đường kéo của mình á, là nó chỉ tầm 1 phân đổ về thôi. Nhưng mà anh em kéo phải cho nhanh tay nha. Anh em phải làm cái khâu này cho mình là cho nó quen đi. Thì cái sau này anh em hạn chế rồi, anh em hàn cái đường hàn mà cái vật mà mình hàn á, là nó sẽ rất là đẹp. Và nó hạn chế mà cái vật của mình nó hàn nó bị rút hoặc là bị cong. Và có một cái mẹo này nè, khi mà anh em làm cửa hoặc là làm cái gì mà anh em để lên cây kê á, có những mà cái cục sắt này nè, là mình kê cái cây kê này lên cho nó bằng cái mặt nước á, thì nó sẽ có mấy cục sắt này nè. Khi mà anh em mà nó có bị bể cái đầu cây que, mà nó có bị bể đầu như vậy đi, tại vì nó bể như vậy thì anh em nẹt nó rất là nặng, thì anh em sẽ nẹt vô đây.
mình không nẹt lên cây kê này, mình sẽ nẹt vô cái cây mà cái đố đứng này để nó chịu cây kê á. Khi mà anh em nẹt trên đây á, nó cong cây kê, anh em hàng cửa nó sẽ bị dinh nha. Anh em nhớ lưu ý khúc này cho mình ha. Video của mình hơi dài á, tại vì mình sẽ chia sẻ hết những cái kiến thức mà kinh nghiệm mà mình có, mình sẽ nói lại hết cho anh em biết, chứ mình cũng không muốn làm video dài nhiều đâu. Thì mà cái cây que của mình mà nó bể cái đầu này đó, là anh em sẽ nẹt vô mấy cái ụ này cho mình. Mấy ụ này là mình nẹt nè, là mình không nẹt trên đây, không nẹt trên cây kê này đâu, mình sẽ nẹt dưới đây. Còn mấy cái mà nó bể một phân như nè, hoặc là một miếng như nè, mình sẽ nẹt trên cái mối mà mình cần hàng, chứ mình cũng hạn chế nẹt trên đây đi, tại vì nó cũng hơi bị giật á. Mình sẽ nẹt thẳng trên cái chỗ mà mình hàng luôn. Thì cái kê này là mình làm nay chắc cũng 5-6 năm rồi, và mình chỉ nẹt được như đây thôi. Còn hồi đó mà mới học nghề á, mình nẹt nhiều lắm. Cái kê này cứ 2 tháng dục, 2 tháng dục. Còn mà mình hàng quen rồi á, với mình hạn chế nẹt ở trên cái cây này nè, là cái kê này của anh em xài rất là bền. Rồi quay lại với chủ đề này ha. Đây là cái que mới nè. Anh em sẽ nhấp xuống nhẹ tay, nhấp cái que xuống nhẹ tay đây cho mình. Nhấp xuống nhẹ mà anh em cảm giác nếu mà nó chập cái lửa hàng mà nó chuẩn bị dính á, anh em kéo nhẹ xuống. Anh em cái việc kéo nhẹ xuống, nhưng mà kéo không phải là mình đè cái que xuống cái sắt mà mình kéo nha. Mình sẽ để cho nó hở lên một chút xíu, để cho cái lửa nó khò. Cái lửa hàng này nó khi mà anh em chấm sâu á là nó sẽ hàng, còn mà anh em để hở ra một chút xíu á, nó sẽ khò. Anh em cảm nhận là nhìn biết liền à, nó sẽ khò nha. Khi mà nó khò vậy á là cái đầu que hàng của nó sẽ cháy đều và nó ngọt. Đây là cây que mới nè. Khi anh em nhấp xuống nè, nó sẽ dính. Đó, em chỉ việc kéo nhẹ ra, hoặc là anh em để cái que mình nó nghiêng một phần gì đi, là nó sẽ hở cái đầu này ra và nó sẽ khò. Nó khò rồi á là cái đầu của mình nó ngọt rồi, thì mình chỉ việc hàng thôi, thì nó không còn dính que nữa. Đó, nó dính rồi cái anh em nghiêng nó một cái, hoặc là anh em kéo một miếng là nó sẽ không dính nữa. Còn mà nó hàng nóng rồi á là nó không bao giờ dính que đâu, anh em cứ yên tâm. Trừ khi mà nó bị bể cái lớp bột ở đâu ở giữa cái thân này thôi là nó sẽ dính lại thôi. Hoặc là nó bể cái lớp bột này á, ở giữa của cái que này á thì nó sẽ dính. Thì lúc đó mình chỉ việc mình khò cho nó mất cái khúc mà nó bị bể cái bột thôi. Bây giờ mình sẽ quay lại với cái phần mà cách mà mình nhận biết cái mối hàng làm sao mà nó dính đều và không dính nha anh em. Hoặc là cái mối hàng nào nó có lỗ mọt thì để mình chấm một cái đường hàng, rồi cái chỗ nào mà nó có lỗ mọt mình sẽ chỉ. Anh em cứ chấm tiếp ngay cái đuôi của cái mối hàng á. Cách mà để anh em hàng cái mối hàng mà biết cái mối hàng nó dính hoặc là không dính á, là anh em hàng xong lửa nó sợ cái lửa hàng của mình á nó sẽ đỏ đều và nó đen lại, nó nguội lại là nó sẽ đen đều dần. Còn cái chỗ nào mà nó đỏ xong á, nó đen lại mà có một chỗ nó có một cái chấm nhỏ, nó còn đỏ, nó đỏ lâu hơn người ta, là ngay chỗ đó một là nó lủng, hai là có lỗ mọt nha anh em. Đó, ngay chỗ này nó đỏ sau cùng người ta nè, là chắc chắn nó sẽ có lỗ mọt ở đây. Để mình gõ ra.
Anh em thấy không, nó có cái lỗ mọt nè. Nếu mà anh em hàng quen rồi á, anh em thấy cái chỗ đó nó có lỗ mọt rồi, anh em cứ việc đắp lại thôi. Mình đắp chồng lên thôi chứ mình đừng có bỏ. Mình đắp rồi xong cái mình mài cái là nó xong luôn. Mà nó mau anh em nữa. Để sau này mà anh em có lỗ mọt vậy nè, anh em mài ra rồi anh em đi đắp từng lỗ rồi mình mài lại nữa, nó lâu lắm. Mình sẽ đắp thẳng trong mối hàng luôn. Đó, anh em thấy cái chấm đỏ mà nó đỏ sau cùng người ta không? Là chỗ này nó sẽ có lỗ mọt nè. Nè anh em thấy là nó sẽ có cái lỗ mọt nhỏ ở đây nè. Anh em phải nhớ nha, khi mà anh em chấm rồi á là nó sẽ đỏ đều cái vòng tròn này và nó đen lại đều, là mối hàng của mình á là nó sẽ dính. Mà anh em phải nhớ nha, nó đỏ hai bên, hai cái mép của cái sắt này chứ không phải là nó đỏ có vòng tròn bên đây. Nhưng mà vòng tròn của nó là nó sẽ đỏ giữa hai cây sắt này, nó đỏ xong nó đen đều, là cái mối hàng của mình nó dính, là không có lỗ mọt. Còn nếu mà cái thằng nào á mà nó đỏ, có một thằng nó đỏ nó đen lại sau cùng á, là thằng đó là nó có lỗ mọt, hoặc là nó bị lủng, hoặc là nó không dính. Là nó chỉ có 3 trường hợp đó thôi. Anh em nói chung anh em hàng á, anh em nên tập cái hạn chế dính que với hàng đắp, với mà mình nhận biết cái đường hàng của mình á sao mà nó dính đẹp. Cái này anh em phải tập nha. Tại vì đường hàng của mình mà mình hàng nó lủng lỗ nhiều cũng khó chịu lắm. Mối nào nó dính đều rồi á, cái mình đi tiếp. Dính đều cái mình nấu đuôi mình đi tiếp thôi. Nè nè. Đó. Cái thằng này là nó đỏ một bên đây, nhưng mà bên đây nó lửa nó không tạt qua, không đỏ. Nhưng mà cái này có cái khe nó đỏ sau cùng người ta, là cái này nó không dính nè. Nó không dính chứ không phải là nó lủng nha anh em. Đây, cái này là nó không dính qua cái mép này luôn, chứ không phải là nó lủng. Lủng là sẽ khác. Lủng là khi mà nó dính đều hai bên. Dính đều hai bên là nó sẽ có một cái đường kẻ đỏ, hoặc là một cái đốm đỏ mà lâu nhất á, là cái đó là nó lủng. Còn mà cái đốm mà nó đỏ xong nó đen lại sau cùng hơn mấy thằng kia chút xíu á, thì cái đó là có lỗ mọt. Còn mà nó lủng luôn á là cái bột á nó sẽ đỏ rất là lâu nha. Để mình hàng lủng cho anh em coi. Đó anh em thấy không, cái chỗ mà nó lủng á, nó lâu nguội lắm, nó lâu nguội hơn ta rất là nhiều, là cái chỗ đó nó lủng. Còn mà cái mối hàng của anh em nó có lỗ mọt á, mối hàng của anh em có lỗ mọt á, là cái chỗ đen này nè, cái chỗ đen sau cùng này á, nó sẽ nhanh hơn cái thằng lủng một chút xíu. Cái thằng nào mà nó đỏ sau cùng lâu nhất á, là thằng đó nó lủng nha. Còn cái thằng có lỗ mọt á là nó sẽ đen sau cùng, nhưng mà nó nhanh hơn cái thằng lủng này một chút xíu. Còn mà nó đỏ xong nó đen đều là mẫu hàng của mình nó dính đều. Nếu mà nó dính đều thì anh em cứ việc chấm tiếp thôi. Còn nếu mà nó không dính nữa thì mình cứ đắp cái đường hàng này nè, mình đắp luôn. Hoặc là anh em gõ ra anh em đắp cho nó dễ. Còn anh em nào quen rồi á thì anh em đắp trên đây luôn, khỏi cần gõ. Thì video của mình đến đây là chắc ngừng nha anh em. Thì anh em nào mà còn không hiểu hoặc là thắc mắc gì á, có thể để lại phần bình luận ở dưới.
mình sẽ chia sẻ lại cho anh em nha. Anh em nào không hiểu thì cứ để lại phần bình luận nha. Mình thì hoặc là anh em có thể anh em cần mình chia sẻ gì á, anh em cứ viết ở dưới phần bình luận rồi mình sẽ làm video chia sẻ cho anh em nha. Thì cái nào mình biết thì mình sẽ chia sẻ, còn mình không biết mình sẽ không chia sẻ cho anh em nha. Anh em nào thấy hay cho mình xin một like và một lượt đăng ký, một lượt chia sẻ nha anh em. Hẹn anh em ở video sau nha.